Hãy tưởng tượng bạn đang bước vào một khu rừng cổ đại, một thế giới không thay đổi trong hàng triệu năm. Đây không chỉ là những cây cổ thụ, mà là những hệ sinh thái sống đã tiến hóa qua hàng thế kỷ. Rừng cổ đại là những hệ sinh thái lâu đời nhất trên trái đất, nơi thời gian dường như trôi chậm lại. Những khu rừng này là cầu nối sống động với quá khứ xa xôi của hành tinh chúng ta, ẩn chứa những bí mật của sự tiến hóa. Không giống như những khu rừng trẻ hơn, rừng cổ đại đã đứng vững trong hàng thiên niên kỷ, nuôi dưỡng sự đa dạng sinh học phong phú. Đi bộ giữa chúng truyền cảm hứng kính sợ về sự kiên trì của sự sống. Chúng là nơi sinh sống của những loài không tìm thấy ở bất cứ nơi nào khác, hoàn toàn thích nghi với ngôi nhà cổ xưa của mình. Những khu rừng này là bảo tàng sống, bảo tồn di sản sinh học của chúng ta. Rừng cổ đại điều hòa khí hậu, sản xuất oxy và bảo vệ vô số loài. Đây là di sản mà chúng ta phải bảo vệ cho các thế hệ tương lai. Ở phía bắc Queensland, Úc, có rừng mưa Daintree, một trong những rừng mưa nhiệt đới lâu đời nhất trên trái đất. Nó có trước thời khủng long và là tàn tích sống của siêu lục địa Gondwana cổ đại. Tại đây, rừng mưa gặp biển, tạo nên cảnh quan ngoạn mục nơi hai di sản thế giới chạm nhau. Daintree là nơi sinh sống của nhiều loài thực vật có hoa nguyên thủy nhất thế giới. Loài Idiospermum australiensis quý hiếm hay quang ngọc là hóa thạch sống hơn 120 triệu năm tuổi. Daintree là nơi trú ẩn cho các loài động vật hoang dã độc đáo. Chim cassowary phương Nam, loài chim lớn không biết bay, giúp duy trì hệ sinh thái. Kangaroo cây Bennett leo cây, cá sâu nước mặn tuần tra các con sông. Daintree không chỉ là một khu rừng, đó là một thế giới kỳ diệu và là thư viện sống của sự tiến hóa. Bảo vệ Daintree là bảo tồn của sổ và nguồn gốc của hành tinh chúng ta. Rừng mưa Amazon trải dài qua 9 quốc gia Nam Mỹ là rừng mưa nhiệt đới lớn nhất thế giới. Quy mô của nó rất lớn, tạo ra thời tiết riêng và là nơi chứa đựng sông Amazon hùng vĩ, thường được gọi là lá phổi của hành tinh chúng ta. Nó sản xuất nhiều oxy của trái đất và hấp thu một lượng lớn carbon dioxide. Sức khỏe của Amazon gắn liền với sức khỏe của thế giới. Với ít nhất 55 triệu năm ổn định, nó là cái nôi của sự đa dạng sinh học vô song. 10% tất cả các loài đã biết sống ở đây, nhiều loài vẫn chưa được khám phá. Khu rừng là một bức tranh khẩm các môi trường sống, rừng ngập nước, terra firm và sông nước đen, mỗi loài hỗ trợ sự sống độc đáo. Sự đa dạng này làm cho Amazon kiên cường và giàu có. Từ rái cá sông khổng lồ đến ếch phi tiêu độc, sự sống phát triển mạnh ở mỗi ngóc ngách. Amazon cũng là nơi sinh sống của các cộng đồng bản địa với kiến thức sâu sắc về vùng đất. Văn hóa của họ gắn bó với rừng, biện hộ thành những người bảo vệ nguyên thủy của nó. Bảo vệ Amazon có nghĩa là tôn trọng cả sự đa dạng sinh học và con người của nó. Tương lai của Amazon phụ thuộc vào hành động của chúng ta. Sự mất mát của nó sẽ là một mất mát cho tất cả sự sống trên trái đất. Amazon là một thế giới của những khám phá bất tận. Mỗi năm, các loài mới nhắc nhở chúng ta rằng chúng ta còn phải học hỏi rất nhiều. Việc bảo tồn nó là rất quan trọng đối với khí hậu của hành tinh và đối với nhân loại. Câu chuyện của Amazon là một câu chuyện về sự kiên cường và nhu cầu cấp thiết phải bảo vệ. Trên đảo Yakushima, Nhật Bản có một khu rừng cây tuyệt tùng cổ đại Yakusugi. Một số cây đã hơn 7.000 năm tuổi. Sương mù và rêu tạo ra một bầu không khí huyền bí, truyền cảm hứng cho các nghệ sĩ và được công nhận là di sản thế giới của UNESCO. Khí hậu ẩm ướt và đất đá granite của Yakushima làm chậm sự phát triển của cây, tạo ra gỗ đặc chống mục nát. Sự kiên cường này đã cho phép những cây tuyệt tùng sống sót qua vô số cơn bão. Jomonsugi, cây nổi tiếng nhất, là một cây khổng lồ gỗ ghế truyền cảm hứng kính sợ. Để đến được đó, đòi hỏi một chuyến đi bộ đầy thử thách, làm tăng thêm sự trân trọng đối với khu bảo tồn cổ xưa này. Sàn rừng chẳng chịt rẻ và rêu, không khí mát mẻ và trong lành. Yakushima là nơi sinh sống của các loài độc đáo như khi yaku và hyoyaku không tìm thấy ở bất cứ nơi nào khác. Hơn 600 loài rêu phát triển mạnh ở đây, tạo ra một cảnh quan xanh tươi rực rỡ. Hệ sinh thái là một minh chứng cho khả năng thích nghi và tồn tại của sự sống. Bảo vệ Yakushima có nghĩa là bảo tồn toàn bộ mạng lưới sự sống của nó. Khu rừng là một ví dụ sống động về khả năng phục hồi của thiên nhiên trong điều kiện khắc nghiệt. Đó là một nơi để chiêm nghiệm yên tĩnh và kết nối với thiên nhiên. Những cây cổ thụ của Yakushima là một di sản quý giá. Sự sống còn của chúng phụ thuộc vào sự tôn trọng và chăm sóc của chúng ta. Rừng cổ đại là những phòng thí nghiệm sống của sự tiến hóa, che chở những loài đã biến mất ở những nơi khác. Những loài còn sót lại này là cửa sổ nhìn vào quá khứ xa xưa. Ở Daintree, chim cassowary phương Nam phân tán hạt giống, đảm bảo sự tái sinh của rừng. Trên Yakushima, khi yaku và hyoyaku đã phát triển những đặc điểm độc đáo để sống sót trong khí hậu mát mẻ, ẩm ướt của hòn đảo. Sự cô lập của chúng làm cho chúng trở thành những phần không thể thay thế của di sản hòn đảo.
Amazon tràn ngập các loài động vật độc đáo như ếch phi tiêu độc có màu sắc rực rỡ, mỗi loài là một kỳ quan của sự thích nghi. Những con lười treo mình trên tán cây được ngụy trang bởi tàu, trong khi hàng triệu sinh vật khác lấp đầy mọi ngóc ngách. Sự sống còn của chúng gắn liền với sự tồn tại của rừng, thực vật cũng đặc biệt không kém. Những cây có hoa nguyên thủy của Daintree là bản thiết kế sống cho tất cả các loài hoa hiện đại. Quả ngọc là một liên kết trực tiếp với những ngày đầu tiên của thực vật có hoa. Ở Amazon, vô số cây có đặc tính y học được các dân tộc bản địa biết đến từ hàng thế kỷ. Những khu rừng này là những nhà thuộc sống, chứa đựng những phương pháp chữa bệnh tiềm năng cho những căn bệnh chưa được khám phá. Sự đa dạng của sự sống trong rừng cổ đại là vô song. Mỗi loài kể một câu chuyện về sự sống còn và thích nghi. Bảo vệ những khu rừng này có nghĩa là bảo vệ sự sống không thể thay thế. Sự mất mát của chúng sẽ xóa đi hàng triệu năm tiến hóa. Rừng cổ đại giống như những thư viện sống vậy đó. Mỗi sinh vật ở đó đều là một cuốn sách chứa đầy thông tin quý giá. Khi các nhà thực vật học nghiên cứu những loài thực vật nguyên thủy ở rừng Daintree, họ có thể hiểu rõ hơn về câu chuyện tiến hóa của các loài thực vật có hỏa. Lớp đất không bị xáo trộn ở đây lưu giữ những ghi chép về khí hậu từ xa xưa, giúp chúng ta biết được các hệ sinh thái đã phản ứng với sự thay đổi như thế nào. Sự đa dạng sinh học ở rừng Amazon là một kho báu lớn cho việc nghiên cứu y học đó. Rất nhiều loại thuốc hiện đại ngày nay có nguồn gốc từ thực vật trong rừng mưa và vẫn còn hàng triệu loài chưa được khám phá nữa. Nếu chúng ta mất đi những khu rừng này, chúng ta sẽ mất đi những phương pháp chữa bệnh tiềm năng mãi mãi. Rừng cổ đại cực kỳ quan trọng để chúng ta hiểu về sinh thái học, tức là cách các sinh vật sống tương tác và phát triển mạnh mẽ. Các nhà khoa học nghiên cứu những mối quan hệ phức tạp ở đây, ví dụ như mối quan hệ giữa côn trùng thu phần và hoa, hay giữa nam và cây cối. Những mạng lưới sự sống này chính là những mô hình tuyệt vời để chúng ta học hỏi và phục hồi các hệ sinh thái non trẻ hơn. Rừng cổ đại chính là tiêu chuẩn vàng cho sức khỏe của một hệ sinh thái. Chúng còn là những phòng thí nghiệm quan trọng cho khoa học khí hậu vì chúng lưu trữ một lượng lớn carbon. Việc đo lường lượng carbon mà chúng lưu trữ giúp chúng ta điều chỉnh các mô hình khí hậu toàn cầu chính xác hơn. Nghiên cứu cách chúng phản ứng với biến đổi khí hậu là điều cực kỳ quan trọng cho tương lai của chúng ta. Giá trị khoa học của rừng cổ đại là vô giá, không thể đong đếm được đâu. Việc bảo tồn chúng là điều thiết yếu cho kiến thức, y học và cả hành tinh của chúng ta nữa. Mặc dù có giá trị, rừng cổ đại đang đối mặt với những mối đe dọa chưa từng có. Phá rừng để khai thác gỗ và nông nghiệp phá hủy các hệ sinh thái được xây dựng qua hàng thiên niên kỷ. Ở Amazon, những khu vực rộng lớn bị chặt phá hàng ngày để chăn nuôi gia súc và trồng trọt, giải phóng carbon và phân mảnh môi trường sống. Khai thác những cây cổ thụ xóa đi những thế giới không thể thay thế chỉ trong vài phút. Khai thác mỏ và xây dựng đường xá tạo ra những vết sẹo và mở cửa rừng để khai thác thêm. Sự phân mảnh tạo ra những mảng cô lập quá nhỏ để nhiều loài có thể sống sót. Ngay cả các khu vực được bảo vệ cũng không an toàn trước nạn khai thác gỗ và săn trộm bất hợp pháp. Buôn bán động vật hoang dã bất hợp pháp đẩy các loài động vật độc đáo đến bờ vực tuyệt chủng, làm gián đoạn các hệ sinh thái. Loại bỏ các loài chủ chốt có thể gây ra hiệu ứng domino trên toàn bộ mạng lưới thức ăn. Các loài xâm lấn cạnh tranh với các loài bản địa, làm thay đổi rừng mãi mãi. Những cuộc xâm lấn này thường là ngẫu nhiên, nhưng gần như không thể đảo ngược. Rừng cổ đại rất mong manh, hàng rào phòng thủ của chúng dễ dàng bị phá vỡ bởi áp lực hiện đại. Mạng lưới sự sống nhanh chóng tan rã khi sự cân bằng bị mất. Mọi mất mát là vĩnh viễn, vang vọng qua thời gian. Bảo vệ những khu bảo tồn này cấp bách hơn bao giờ hết. Biến đổi khí hậu là một mối đe dọa không biên giới đối với rừng cổ đại. Nhiệt độ tăng đầy các loài vượt quá giới hạn của chúng, khiến một số loài không còn nơi nào để đi. Lượng mưa thay đổi mang đến những đợt hạn hán nghiêm trọng, khiến các khu rừng như Amazon dễ bị cháy. Các đám cháy giải phóng hàng thế kỷ carbon được lưu trữ, đẩy nhanh biến đổi khí hậu trong một vòng lặp phản hồi nguy hiểm. Các khu rừng ven biển như Daintree đối mặt với mức nước biển dâng cao, giết chết thảm thực vật nước ngọt và làm thay đổi hệ sinh thái. Những cơn bão dữ dội hơn làm đổ những cây cổ thụ, mở cửa rừng cho các loài xâm lấn. Những hệ sinh thái này, ổn định trong hàng triệu năm, giờ đây phải vật lộn để thích nghi với sự thay đổi nhanh chóng. Các mối quan hệ bị gián đoạn, như chu kỳ ra hoa và thu phần không phù hợp, đe dọa toàn bộ mạng lưới thức ăn. Ngay cả những thay đổi nhỏ cũng có thể khiến quần thể suy giảm. Biến đổi khí hậu kéo căng các sợi dây của sự sống cổ đại, có nguy cơ tan rã hoàn toàn. Sức khỏe của những khu rừng này là sức khỏe của hành tinh chúng ta. Cuộc đấu tranh của chúng là một lời cảnh báo mà chúng ta không thể bỏ qua. Bảo vệ chúng là điều cần thiết cho tương lai của chúng ta. Rừng cổ đại rất quan trọng đối với sự sống của hành tinh chúng ta và là một liên kết với quá khứ sâu xa nhất của chúng ta. Chúng truyền cảm hứng kính sợ và đòi hỏi sự bảo vệ, không chỉ vì vẻ đẹp mà còn vì sự sống còn. Bảo vệ chúng là trách nhiệm chung, các chính phủ phải thực thi luật pháp,
tạo ra các khu vực được bảo vệ và hỗ trợ quyền đất đai của người bản địa. Hợp tác quốc tế là rất quan trọng để giải quyết các mối đe dọa toàn cầu như biến đổi khí hậu và buôn bán động vật hoang dã. Các cá nhân có thể tạo ra sự khác biệt bằng cách chọn các sản phẩm có nguồn gốc bền vững và giảm lượng khí thải carbon của họ. Mỗi hành động nhỏ được nhân lên làm giảm áp lực lên các hệ sinh thái mong manh này. Hỗ trợ các tổ chức bảo tồn thông qua quyên góp tình nguyện hoặc nâng cao nhận thức là điều quan trọng. Giáo dục là một công cụ mạnh mẽ, chia sẻ câu chuyện của những khu rừng này truyền cảm hứng cho những người khác quan tâm. Dạy trẻ em về thiên nhiên nuôi dưỡng một kết nối suốt đời. Chúng ta bảo vệ những gì chúng ta yêu và yêu những gì chúng ta hiểu. Số phận của rừng cổ đại nằm trong tay chúng ta, hãy là thế hệ chọn bảo vệ chúng. Những lựa chọn của chúng ta ngày hôm nay định hình di sản mà chúng ta để lại. Những khu rừng này là những kho báu không thể thay thế. Sự sống còn của chúng là trách nhiệm của chúng ta. Cùng nhau, chúng ta có thể đảm bảo chúng tồn tại qua nhiều thế hệ. Thời điểm hành động là bây giờ.